Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay. Đó là bài 16, vị trí tương đối của đường thẳng và đường tròn. Bài tập 5.20. Bạn Thanh cắt 4 hình tròn bằng giấy có bán kính lần lượt là 4cm, 6cm, 7cm và 8cm để dán trang trí lên một mảnh giấy. Trên đó có vẽ trước hai đường thẳng A và B. Biết rằng A và B là hai đường thẳng song song với nhau và cách nhau một khoảng 6cm. Nghĩa là mọi điểm trên đường thẳng B đều cách A một khoảng 6cm. Hỏi nếu bạn Thanh dán sao cho tâm của cả 4 hình tròn đều nằm trên đường thẳng B thì hình nào đè lên đường thẳng A, hình nào không đè lên đường thẳng A. Chúng ta vào giải bài toán này. Giả sử 4 hình tròn bằng giấy lần lượt là: thứ nhất là hình tròn tâm là A, bán kính là A phẩy bằng 4cm. Hình tròn thứ hai là hình tròn tâm là B, bán kính BB phẩy bằng 6cm. Hình thứ ba là hình tròn C, bán kính là CC phẩy bằng 7cm. Và hình tròn thứ tư là hình tròn tâm là D, bán kính là DD phẩy bằng 8cm. Đề bài cho biết tâm của 4 đường tròn này lần lượt là A, B, C, D thuộc đường thẳng B. Vì đường thẳng B cách đường thẳng A một khoảng là 6cm nên D bằng 6cm. Ta có đường tròn tâm A bán kính 4cm. Thì lúc này ta suy ra 4cm sẽ nhỏ hơn 6cm là độ dài D. Từ điều này ta suy ra đường tròn tâm A bán kính 4cm không giao với đường thẳng A. Sang đường tròn thứ hai là đường tròn tâm B bán kính 6cm. Thì lúc này cái bán kính 6cm này là chính bằng độ dài D. Từ đây ta suy ra đường tròn tâm B bán kính 6cm tiếp xúc với đường thẳng A. Tiếp theo là đường tròn tâm C bán kính 7cm. Từ đây ta suy ra là bán kính 7cm thì nó lớn hơn 6cm. Chính là khoảng cách D từ tâm đường tròn tới đường thẳng A. Do đó ta suy ra đường tròn tâm C bán kính 7cm cắt đường thẳng A. Tiếp theo ta xét đến đường tròn tâm D bán kính 8cm thì lúc này cái bán kính 8cm nó lớn hơn khoảng cách D là 6cm. Nên ta suy ra đường tròn tâm D bán kính 8cm cũng cắt đường thẳng A. Do đó ta trả lời bài toán này như sau. Vậy hình tròn tâm A và hình tròn tâm B không đè lên đường thẳng A. Còn hình tròn tâm C và hình tròn tâm D thì đè lên đường thẳng A. Sang bài 5.21. Cho đường tròn O đi qua 3 đỉnh ABC của một tam giác cân tại A. Chứng minh rằng đường thẳng đi qua A và song song BC là một tiếp tuyến của đường tròn O. Chúng ta vẽ hình và đi phân tích để tìm cách chứng minh. Đầu tiên ta gọi D là đường thẳng đi qua điểm A và đường thẳng D thì song song với BC. Ta đặt tên để chúng ta gọi cho dễ. Muốn chứng minh D là tiếp tuyến tại A của đường tròn O, ta chứng minh rằng D vuông góc với OA tại điểm A thuộc đường tròn O. Muốn chứng minh D vuông góc với OA tại A thì ta đi chứng minh D song song với BC. Và OA thì vuông góc với BC. Đường thẳng D song song BC thì giả thiết cho rồi, do đó chúng ta đi tìm cách chứng minh OA vuông góc BC. Muốn chứng minh OA vuông góc BC, chúng ta chứng minh rằng OA là đường trung trực của BC.
OA là trung trực của BC bởi vì nó thỏa hai điều kiện. Điều kiện thứ nhất là OB bằng OC vì cùng là bán kính của đường tròn O. Còn điều kiện thứ hai là AB bằng AC. Bởi vì tam giác ABC nó cân tại A, ra đề bài cho. Như vậy lúc này chúng ta đã phân tích để tìm ra cách chứng minh cho bài toán này. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào chứng minh. Ta có OB bằng OC vì cùng bán kính của đường tròn O. Còn AB bằng AC vì tam giác ABC cân tại A. Nên OA nằm trên đường trung trực của BC. Ta suy ra OA vuông góc với BC. Lại có đường thẳng D thì song song với BC do giả thiết. Do đó, đường thẳng D sẽ vuông góc với OA tại điểm A thuộc đường tròn O. Vậy đường thẳng D là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Thì đây là điều phải chứng minh. Ta sang bài 5.22. Cho góc XOY với đường phân giác OT và điểm A trên cạnh OX, điểm B trên cạnh OY sao cho OA bằng OB. Đường thẳng đi qua A và vuông góc với OX, cắt OT tại điểm P. Chứng minh rằng OA và OB là hai tiếp tuyến cắt nhau của đường tròn, tâm là P, bán kính là PA. Ta vẽ hình và đi vào phân tích tìm cách chứng minh bài toán này. Đầu tiên ta đi vào tìm cách chứng minh OA là tiếp tuyến tại A của đường tròn tâm P bán kính PA. Muốn chứng minh OA là tiếp tuyến tại A thì ta chứng minh rằng OA vuông góc với PA tại điểm A thuộc đường tròn tâm P bán kính PA. Điều này có được vì ta có PA vuông góc với OX tại A và giả thiết cho. Ta sang ý thứ hai là tìm cách chứng minh OB là tiếp tuyến tại B của đường tròn tâm là P, bán kính là PA. Vì muốn chứng minh OB là tiếp tuyến tại B của đường tròn tâm P bán kính PA thì ta cần có OB vuông góc với PB tại điểm B thuộc tia OI và chứng minh PA bằng PB. Để chứng minh OB vuông góc với PB tại điểm B thì ta đi chứng minh góc OBP bằng 90 độ. Để chứng minh góc OBP bằng 90 độ thì ta chứng minh góc OAP bằng góc OBP và góc OPA bằng 90 độ. Muốn chứng minh góc OPA bằng 90 độ thì chúng ta đã có PA vuông góc với OX tại điểm A do giả thiết cho. Như vậy để chứng minh góc OAP bằng góc OBP thì ta đi chứng minh cái tam giác OAP bằng tam giác OBP. Muốn chứng minh hai tam giác OAP và tam giác OBP bằng nhau thì ta nhận thấy nó có OA bằng OB do giả thiết cho. Như vậy ta đi chứng minh góc AOP bằng góc BOP. Hai góc này bằng nhau bởi vì OT là tia phân giác của góc XOY. Điểm A thì thuộc tia OX, điểm B thuộc tia OY và điểm P thì thuộc tia OT. Còn cái ý thứ ba chính là OP là cạnh chung của hai tam giác này. Như vậy ta sẽ đi chứng minh hai tam giác này bằng nhau theo trường hợp cạnh góc cạnh. Còn một ý nữa là chứng minh PB bằng PA thì ta dựa vào việc chứng minh hai tam giác OAP bằng tam giác OBP để suy ra. Từ phân tích này thì chúng ta đi ghi lời chứng minh như sau. Ta có PA vuông góc với OX tại A do giả thiết. Nên ta suy ra OA vuông góc với PA tại điểm A thuộc đường tròn tâm P bán kính PA. Do đó ta kết luận là vậy OA là tiếp tuyến tại A của đường tròn tâm P bán kính PA.
Ta ký hiệu đây là điều 1. Ta sang ý thứ hai để chứng minh tam giác bằng nhau. Xét tam giác OAP và tam giác OBP có OA bằng OB theo giả thiết. Góc AOP bằng góc BOP. Bởi vì OT là tia phân giác của góc XOY. Điểm A thì thuộc tia OX, điểm B thuộc tia OY và điểm P thuộc tia OT. OP thì là cạnh chung. Nên tam giác OAP bằng tam giác OBP theo trường hợp cạnh góc cạnh. Hai tam giác này bằng nhau thì chúng ta suy ra các cạnh tương ứng bằng nhau và các góc tương ứng bằng nhau. Đó là ý thứ nhất là suy ra PA bằng PB là hai cạnh tương ứng. Ý thứ hai là ta suy ra góc OAP bằng góc OBP. Mà góc OPA bằng 90 độ. Do PA vuông góc với OX tại điểm A. Do đó góc OBP bằng 90 độ. Nên ta suy ra OB vuông góc với PB tại điểm B thuộc tia OY. Nên OB là tiếp tuyến tại B của đường tròn tâm là P, bán kính là PB. Ta ký hiệu PA bằng PB là điều 2 và OB là tiếp tuyến tại B của đường tròn tâm P, bán kính PB là điều 3. Như vậy, từ 2 và 3 ta suy ra OB là tiếp tuyến tại điểm B của đường tròn tâm P, bán kính PA. Và ta gọi đây là điều số 4. Từ 1 và 4 thì ta suy ra OA, OB là hai tiếp tuyến cắt nhau của đường tròn tâm là P, bán kính PA. Và đây là điều phải chứng minh. Ta sang bài 5.23. Cho SASB là hai tiếp tuyến cắt nhau của đường tròn tâm O. A và B là hai tiếp điểm. Gọi M là một điểm tùy ý trên cung nhỏ AB. Tiếp tuyến của đường tròn O tại M cắt SA tại E và cắt SB tại F. Câu hỏi A. Chứng minh rằng chu vi tam giác SEF bằng SA cộng SB. Và câu hỏi B là giả sử M là giao điểm của đoạn SO với đường tròn O. Chứng minh rằng SE bằng SF. Ta đi vào câu A là chứng minh rằng chu vi tam giác SEF bằng SA cộng SB. Thì trước khi vào chứng minh cái chu vi của tam giác SEF bằng SA cộng SB, chúng ta sẽ đi phân tích để tìm ra cái cách chứng minh. Thì chu vi tam giác SEF ta cần phải chứng minh bằng SA cộng SB. Tức là ta đi chứng minh chu vi của cái tam giác SEF, ký hiệu chu vi là P nhé, bằng cái SA ta gọi là SE cộng EA. Còn SB chính là SF cộng với FB. Tức là ta cần phải chứng minh cái chu vi tam giác SEF bằng SE cộng với EM và SF cộng với FM. Và đi chứng minh EA bằng EM, FB bằng FM. Thì EA bằng EM và FB bằng FM đều do tính chất hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm E và điểm F ở ngoài đường tròn tâm O. Sau khi phân tích, chúng ta đã tìm ra được cách chứng minh. Do đó chúng ta ghi bài như sau. Ta có EA bằng EM. Giải thích là vì EA và EM là hai tiếp tuyến của đường tròn O cắt nhau tại điểm E. Còn FB bằng FM bởi vì FB và FM cũng là hai tiếp tuyến của đường tròn O, nó cắt nhau tại điểm F. Sau khi chuẩn bị xong, chúng ta bắt đầu đi tính chu vi của cái tam giác SEF.
Nên chu vi của tam giác SEF là, ta ký hiệu P là ký hiệu chu vi nhé, thì ta ghi là P của tam giác SEF thì bằng, nó chính bằng SE cộng EF cộng với SF, tức là tổng 3 cạnh của nó. Cái cạnh SE thì ta để nguyên, còn cạnh EF thì ta tách ra thành hai đoạn là EM và FM, rồi cộng với SF. SE ta giữ nguyên, còn EM thì ta thay bằng EA do chúng ta đã chứng minh ở trên, cộng với FB vì ta thay FM bằng FB, và cộng với SF. Ta giải thích ở đây là do ta đã chứng minh EM bằng EA và FM bằng FB khi là chứng minh trên. Thì SE cộng với EA nó chính là SA, còn FB cộng với SF nó chính là SB. Do đó kết quả bằng SA cộng với SB. Ta kết luận, vậy chu vi của tam giác SEF bằng SA cộng SB. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang trường hợp câu B là giả sử M là giao điểm của đoạn SO với đường tròn O, chứng minh rằng SE bằng SF. Thì trước khi đi vào chứng minh, chúng ta sẽ thực hiện phân tích để tìm ra cách chứng minh. Muốn chứng minh SE bằng SF thì ta ghép chúng vào hai cạnh của hai tam giác, chúng ta đi chứng minh bằng nhau. Đó là cần chứng minh tam giác SME bằng tam giác SMF. Muốn chứng minh hai tam giác này bằng nhau, ta cần chứng minh góc MSE bằng góc MSF. Thứ hai là SM là cạnh chung. Và ý thứ ba là góc SME bằng góc SMF bằng 90 độ. Hai góc này bằng 90 độ bởi vì EF vuông góc với OS. Do đề bài cho là EF là tiếp tuyến tại M của đường tròn O. Ta sang ý chứng minh góc MSE bằng góc MSF. Bởi vì có SM là phân giác của góc ESF. SM là phân giác của góc ESF bởi vì SO là phân giác của góc ASB. SO là phân giác của góc ASB bởi vì SASB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại S của đường tròn tâm O. Sau khi phân tích đi lên để tìm ra cái cách chứng minh, thì giờ chúng ta sẽ dựa vào sơ đồ phân tích để chúng ta ghi lời chứng minh như sau. Ta có SO là phân giác của góc ASB. Với lý do là SASB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm S của đường tròn O. Từ điều này ta suy ra được SM là phân giác của góc ESF. Vì điểm M thuộc SO, điểm E thì thuộc SA và điểm F thì thuộc SB. Nên ta suy ra góc MSE bằng góc MSF. Lại có EF vuông góc với OS tại điểm M. Bởi vì EF là tiếp tuyến tại M của đường tròn O và điểm M thì thuộc OS. Nên góc SME bằng góc SMF và bằng 90 độ. Chúng ta đã chuẩn bị xong, cho nên bây giờ chúng ta vào xét hai tam giác. Xét tam giác SME và tam giác SMF có góc MSE bằng góc MSF. Rồi SM là cạnh chung. Và góc SME bằng góc SMF bằng 90 độ. Nên tam giác SME bằng tam giác SMF
theo trường hợp góc cạnh góc. Từ đây ta suy ra hai cạnh tương ứng của chúng bằng nhau, tức là suy ra SE bằng SF. Thì đây là điều phải chứng minh. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.